Trong những năm gần đây, Canada nổi lên như một điểm đến hấp dẫn cho sinh viên quốc tế tới du học. Đã có rất nhiều khách hàng hỏi tôi về du học Canada tốn bao nhiêu tiền. Và thực sự đây cũng là câu hỏi quan trọng nhất mà quý vị cần thiết trả lời thật chính xác và rõ ràng trước khi quyết định đi du học. Trong phần đầu của video này, tôi muốn chia sẻ đến quý vị về thông tin học phí mà học sinh nước ngoài phải trả khi đến Canada học tập, từ bậc phổ thông, cao đẳng, đại học và sau đại học. Tôi cũng sẽ chia sẻ về chi phí học tiếng Anh và tiếng Pháp cho những bạn muốn cải thiện trình độ ngôn ngữ trước khi vào chương trình chính khóa. Trong phần thứ hai của video, tôi sẽ chia sẻ về chi phí sinh hoạt phí mà sinh viên nước ngoài phải trả khi đến học tập tại Canada. Ở phần thứ ba, tôi sẽ đưa ra một số chi phí thực tế của học sinh nước ngoài đến học tập tại các trường ở Canada từ cấp phổ thông, cao đẳng và đại học ở những thành phố nổi tiếng về du học như Toronto, Montreal, Calgary và Vancouver, để quý vị biết cách tự tính tổng chi phí phải trả trong thời gian du học tại Canada là bao nhiêu. Ở phần thứ tư, tôi sẽ chia sẻ cách làm sao để tự tra học phí từ website của trường ở Canada. Điều này sẽ giúp cho các bạn chủ động hơn trong việc tìm kiếm thông tin cho việc du học tại Canada của mình. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với phần 1 của chủ đề này. Có thể nói rằng Canada là một trong những nước có chi phí du học rẻ nhất trong khối các nước nói tiếng Anh. Tôi cũng sẽ không ngạc nhiên nếu có ai đó nói rằng du học Canada rẻ hơn du học Mỹ, Anh hay Úc. Về học phí trung học của Canada, thì các trường trung học công lập tại Canada được xếp từ lớp 9 tới lớp 12 và rất phổ biến cho sinh viên từ các nơi trên thế giới theo học. Trong khi dân bản địa được học miễn phí, thì học sinh quốc tế phải trả học phí cho việc học tại hệ trường này. Một năm học thường là 9 tháng và kéo dài từ tháng 9 đến tháng 6 hàng năm. Học phí thường dao động từ 8.000 đô cho tới 16.000 đô Canada cho một năm. Học phí cũng thường khác nhau giữa các tỉnh bang. Tôi ví dụ như nếu bạn học trung học tại Toronto thì học phí là 16.000 đô Canada cho một năm. Nhưng bạn sẽ rất là ngạc nhiên nếu như bạn học tại tỉnh bang New Brunswick thì học phí chỉ khoảng 7.400 đô ca cho một năm. Tại Vancouver thì khoảng là 15.000 đô ca cho một năm để học ở hệ trường trung học công lập tại thành phố này. Một số trường có tính thêm một ít chi phí cho hoạt động ngoại khóa như thể thao hoặc vui chơi ngoài trời, và đa số các em học sinh sẽ mang theo bữa trưa đến trường. Một số trường thì có căng tin ở trong trường để các em có thể ăn trưa tại trường. Học phí cao đẳng tại Canada. Trải dài Canada, bạn có thể dễ dàng chọn được trường cao đẳng chất lượng tốt và cả những thành phố nhỏ, nơi có thể tiết kiệm chi phí cho bạn vì giá sinh hoạt thấp hơn. Nhưng nhìn chung, chi phí học tại các thành phố lớn của Canada thì vẫn rẻ hơn nhiều so với học tại nhiều nước trên thế giới. Học phí cao đẳng ở Canada cũng khác nhau, tùy thuộc vào ngành học cũng như thành phố mà bạn chọn học. Thường thì học phí Canada sẽ rẻ hơn so với học phí học đại học. Mức học phí cao đẳng Canada thường dao động từ 14 đến 18.000 đô Canada cho một năm, tùy theo chuyên ngành mà bạn chọn học. Tôi xin chia sẻ sau đây về mức học phí học trung bình của một số chuyên ngành phổ biến ở cao đẳng tại Canada để quý vị có thể tham khảo. Một trong những khối ngành phổ biến là ngành kinh doanh, thì học phí một năm học là 15.138 đô ca cho một năm. Khối ngành kỹ sư thì khoảng 16.434 đô ca cho một năm. Khối ngành nhân sự thì khoảng 15.830 đô cho một năm. Ngành quản trị nhà hàng khách sạn
thì khoảng là 16.582 đô ca cho một năm. Ngành kiến trúc thì khoảng 17.210 đô ca cho một năm. Và với các bạn muốn học về ngành giáo dục thì khoản học phí là khoảng 17.036 đô ca cho một năm. Học phí học đại học tại Canada. Bạn sẽ thấy vui khi được lựa chọn đa dạng trong 15.000 chương trình đào tạo tại 96 trường đại học trải dài khắp Canada. Tùy theo thành phố và tỉnh bang, bạn sẽ thấy mức học phí là khác nhau. Tuy nhiên, một lần nữa tôi muốn nhấn mạnh là so sánh với các nước khác thì chi phí ở đây vẫn rẻ hơn rất nhiều. Mức học phí học đại học trung bình khoảng 25.180 đô ca cho một năm. Tùy theo trường và ngành thì sẽ dao động từ 20.000 đô Canada cho đến 40.000 đô Canada trong một năm. Thường thì mức học phí sẽ khác nhau tùy thuộc vào chuyên ngành mà bạn chọn. Và một số trường đại học ở thứ hạng cao thì học phí sẽ cao hơn. Tôi xin chia sẻ một số ngành mà học sinh quốc tế rất là phổ biến lựa chọn, cũng như là học phí đi kèm để các bạn tham khảo sau đây. Khối ngành kinh doanh, bạn sẽ phải trả khoảng 26.000 đô ca cho một năm. Khối kỹ sư thì khoảng 33.000 đô ca cho một năm. Ngành nhân sự thì khoảng 28.600 đô ca cho một năm. Ngành quản trị nhà hàng khách sạn khoảng 28.600 đô ca cho một năm. Khối kiến trúc thì khoảng 26.400 đô ca cho một năm. Khối giáo dục thì khoảng 17.036 đô ca cho một năm. Ngành luật, đây cũng là một trong những cái số ít ngành mà sinh viên quốc tế lựa chọn, thì khoảng 33.000 đô ca cho một năm. Y khoa thì khoảng 32.000 đô ca cho một năm. Ngành dược thì khoảng 40.900 đô Canada cho một năm. Và một trong những ngành mà cực kỳ phổ biến của các em học sinh thời nay hay lựa chọn là ngành khoa học máy tính hoặc là toán học, thì khoảng 33.000 đô ca cho một năm. Học phí sau đại học tại Canada. Chương trình sau đại học ở Canada cũng đa dạng về chuyên ngành để bạn lựa chọn. Ở bậc thạc sĩ, thường thì đào tạo từ 1 tới 2 năm sau khi bạn đã hoàn tất chương trình đại học. Chương trình đào tạo thạc sĩ tại Canada thường bao gồm tất cả các phần về lý thuyết, thực tập và các đề tài nghiên cứu. Theo kinh nghiệm của tôi thì học phí chương trình thạc sĩ khoảng 18.000 đô ca cho một năm. Theo trang Statistics Canada thì học phí sau đại học cho sinh viên quốc tế sẽ dao động ở mức từ 17.744 đô ca cho một năm. Chương trình thạc sĩ quản trị kinh doanh ở Canada thường dao động từ khoảng 27.397 đô ca cho một chương trình. Đối với chương trình có mức học phí mắc nhất là Executive MBA thì khoảng là 56.328 đô ca cho một chương trình. Đối với bậc tiến sĩ thì chương trình này thường mất từ 3 cho tới 5 năm mới hoàn tất, bao gồm cả học lý thuyết và nghiên cứu. Thường thì sau khi mà bạn hoàn tất chương trình thạc sĩ thì bạn mới học tới chương trình tiến sĩ. Học phí chương trình tiến sĩ khoảng 17.000 đô Canada cho một năm. Học phí học ngôn ngữ tại Canada. Thường thì các khóa học ngoại ngữ tại Canada được phân theo tuần và ít phân theo học kỳ. Tùy theo quy định của từng trường mà mức học phí cũng sẽ khác nhau. Tôi xin chia sẻ một số mức học phí ước lượng về khóa học ngôn ngữ để quý vị tham khảo sau đây. Tại Toronto, học phí 12 tuần học tiếng Anh tương đương 3.515 đô ca cho 12 tuần. Tại Quebec City thì học phí là 3.570 đô ca cho 12 tuần học tiếng Pháp. Tại Vancouver thì học 12 tuần tiếng Anh sẽ khoảng 4.083 đô ca cho một chương trình. Sinh hoạt phí tại Canada khoảng bao nhiêu? Dù theo quy định về visa du học Canada
thì người ta ghi rằng bạn cần phải chuẩn bị ít nhất là 10.200 đô ca cho một năm cho sinh hoạt phí. Tuy nhiên trên thực tế, bạn sẽ dùng nhiều hơn chi phí quy định này. Do vậy, bạn nên biết và lên kế hoạch trước để tránh gặp các vấn đề về tài chính khi đang học tập tại Canada. Sinh hoạt phí phải phụ thuộc vào thành phố mà bạn chọn du học, thói quen tiêu dùng của bạn, cũng như chi phí ở thành phố lớn thì sẽ tốn kém hơn là các thành phố nhỏ. Thường thì sinh viên sẽ chọn một trong 3 loại hình nhà ở sau: nhà bản xứ, ký túc xá hoặc là thuê nhà riêng. Mức chi phí từ đó cũng khác nhau. Nếu bạn chọn nhà bản xứ thì mức chi phí là khoảng 12.400 đô ca cho một năm, đã bao gồm các bữa ăn. Nếu bạn chọn ký túc xá của trường thì sinh viên thường sẽ trả khoảng 11.400 đô ca cho một năm là phòng đôi, bao gồm các bữa ăn. Và ký túc xá trường thì thường sẽ có các phương án tiết kiệm chi phí nhiều hơn, vì trường sẽ có căng tin để bạn có thể đăng ký ăn luôn. Nhưng bạn lưu ý là để ở được ký túc xá trường thì bạn phải từ 18 tuổi trở lên. Ngoài ra thì một cái loại hình nhà ở là nhiều bạn cùng nhóm lại và thuê nhà riêng, và sau đó sẽ chia tiền phòng. Tiền thuê một căn hộ thì khoảng là 1.800 tới 2.500 đô Canada cho một tháng, chưa bao gồm các bữa ăn. Căn hộ có thể là 1 cho tới 2 phòng ngủ, bao gồm bếp và nhà vệ sinh riêng. Loại hình nhà ở này thì thường phổ biến đối với học sinh học từ hệ cao đẳng, đại học và sau đại học hơn. Thường thì các em học sinh trung học sẽ không theo loại hình nhà ở này. Tôi cũng đã có một video về nhà bản xứ và một video về ký túc xá như thế nào để quý vị có thể tham khảo. Quý vị có thể tìm thêm trên 2 video này để biết về loại hình nhà ở tại Canada hoặc là tại Mỹ trông như thế nào. Tại Quebec thì Đại học Montreal đưa ra mức chi phí sinh hoạt phí là khoảng 14.700 đô ca cho một năm, bao gồm nhà ở, thức ăn, sách vở, dụng cụ học tập, điện thoại và các chi phí linh tinh khác. Tương tự, đối với Đại học British Columbia tại Vancouver thì chi phí sinh hoạt phí được khuyến khích là 15.500 đô ca cho một năm và thêm khoảng 864 đô ca cho bảo hiểm y tế nữa. Cũng theo đấy thì theo khảo sát của Mercer Cost of Living thì Toronto là thành phố đắt đỏ nhất với chi phí sinh hoạt phí khoảng 15.000 cho đến 16.600 đô ca cho một năm. Đối với thành phố Winnipeg tại tỉnh bang Manitoba thì sinh hoạt phí khoảng 11.000 đô ca cho một năm. Và đối với lại Calgary là một thành phố tại bang Alberta, thành phố này thì rất là nổi tiếng về dầu mỏ. Sinh hoạt phí của họ khoảng 13.397 đô ca cho một năm. Bây giờ chúng ta đến với phần 3 của video này. Tôi xin chia sẻ một số các chi phí điển hình của các cái trường ở những thành phố rất phổ biến mà sinh viên quốc tế hay đến học. Tôi chia ra từ hệ trung học, cao đẳng và đại học để nếu quý vị đang có kế hoạch là sẽ đi từ cấp độ nào thì từ đó quý vị sẽ dễ dàng hơn trong việc tính tổng chi phí mình phải tốn là bao nhiêu. Chúng ta sẽ nói về thành phố Toronto. Nếu như quý vị muốn theo học hệ trung học tại Toronto thì chúng ta có thể tham gia vào chương trình trung học công lập tại thành phố này có tên là Toronto District School Board. Học phí từ lớp 9 tới lớp 12 là 16.000 đô ca cho một năm. Phí nhà ở với người bản xứ khoảng 15.410 đô ca cho một năm, đã bao gồm phí sắp xếp nhà ở, phí giám hộ, ăn uống, phí đưa đón sân bay trong đó. Vậy thì tổng chi phí cho một năm là khoảng 31.410 đô ca dành cho học sinh muốn học trung học tại thành phố này. Các em học sinh muốn đi học cao đẳng thì tôi ví dụ là trường Seneca College.
Học phí học cao đẳng 1 năm tại trường này khoảng 13.900 đô ca cho 1 năm. Sách vở khoảng 1.200 đô ca cho 1 năm. Sinh hoạt phí khoảng 14.428 đô ca cho 1 năm, đã bao gồm tiền nhà, tiền ga, các bữa ăn và chi phí đi lại. Như vậy tổng chi phí học ở tại trường Seneca College thì khoảng 29.528 đô ca cho 1 năm. Đối với hệ đại học thì tôi lấy ví dụ là trường đại học York University. Học phí học tại trường này dao động từ 29.572 đô ca cho đến 31.598 đô ca cho 1 năm. Sách vở học sinh sẽ tốn khoảng 1.200 đô ca cho 1 năm. Sinh hoạt phí khoảng 14.428 đô ca cho 1 năm, đã bao gồm các bữa ăn. Như vậy tổng chi phí học tại York University thì khoảng 45.200 đô ca cho tới 47.226 đô ca cho 1 năm. Bây giờ tôi sẽ chia sẻ về mức chi phí du học tại thành phố Vancouver. Đối với học sinh muốn theo học hệ trung học thì các em có thể tham gia vào chương trình trung học của Sở Giáo dục Đào tạo Vancouver tên là Vancouver School Board. Học phí học từ lớp 9 tới lớp 12 khoảng 15.000 đô ca cho 1 năm. Chi phí ở với gia đình người bản xứ khoảng 12.000 đô Canada cho 1 năm. Và tổng chi phí để học trung học tại Vancouver thì khoảng 26.500 đô ca cho 1 năm. Đối với các bạn muốn theo học trường cao đẳng thì tôi xin giới thiệu điển hình một trường cao đẳng là Langara College. Tại Langara College thì học phí cao đẳng khoảng 17.700 đô Canada cho 1 năm. Sách vở khoảng 1.500 đô ca cho 1 năm. Sinh hoạt phí khoảng 13.168 đô ca cho 1 năm. Như vậy tổng chi phí mà các bạn phải tốn là khoảng 32.368 đô Canada cho 1 năm. Đối với hệ đại học thì tôi xin giới thiệu trường đại học Simon Fraser University. Học phí học 1 năm tại đây trung bình thì khoảng 27.000 đô ca cho 1 năm. Sách vở khoảng 2.000 đô ca cho 1 năm. Sinh hoạt phí khoảng 14.064 đô ca cho 1 năm. Tổng chi phí ước lượng để học tại Simon Fraser là 43.064 đô ca cho 1 năm. Tôi xin giới thiệu thành phố Montreal. Thành phố Montreal thì ở tỉnh bang Quebec. Ở tại thành phố này thì 30% dân số sẽ nói tiếng Pháp và 70% dân số sẽ nói tiếng Anh. Số lượng người Việt sống ở đây cũng khá đông. Đối với các em học sinh muốn theo học hệ phổ thông mà là hệ tiếng Anh thì có thể chọn English Montreal School Board. Đây là hệ phổ thông công lập của chính phủ và học phí học 1 năm thì khoảng 12.500 đô ca cho 1 năm. Sách vở các em tốn khoảng 700 đô ca. Phí ở với gia đình người bản xứ thì khoảng 12.790 đô ca cho 1 năm. Và tổng chi phí mà các bạn sẽ tốn thì khoảng là 25.990 đô Canada cho 1 năm để học trung học tại đây. Đối với hệ cao đẳng thì tôi xin giới thiệu điển hình trường La Salle College tại thành phố Montreal. Học phí học cao đẳng tại đây khoảng 14.120 đô ca cho 1 năm. Sách vở khoảng 1.200 đô ca cho 1 năm. Sinh hoạt phí khoảng 14.700 đô ca cho 1 năm. Tổng chi phí học cao đẳng thì khoảng là 30.020 đô ca cho 1 năm. Về đại học thì Montreal cũng có khá nhiều đại học tốt. Thì tôi xin ví dụ trường đại học Concordia University. Trường đại học này cũng là một trong những trường đại học khá là phổ biến cho sinh viên của chúng ta đến theo học. Học phí 1 năm của họ thì khoảng là 20.000 đô ca cho 1 năm. Sách vở khoảng 2.234 đô ca
cho một năm. Sinh hoạt phí khoảng 13.397 đô ca cho một năm. Tổng chi phí để học tại Concordia University thì khoảng là 37.631 đô ca cho một năm. Tôi xin chia sẻ thành phố tiếp theo, đó là thành phố Calgary tại tỉnh bang Alberta. Calgary là một trong những thành phố rất là năng động và nổi tiếng về dầu mỏ. Cộng đồng người Việt ở đây cũng rất là đông và tôi thấy sinh viên quốc tế cũng rất thường xuyên chọn thành phố này để du học. Các em có thể chọn học trung học tại Calgary Board of Education. Đây là Sở Giáo dục Đào tạo Calgary của thành phố Calgary. Và học sinh học từ lớp 9 tới lớp 12 thì học phí khoảng 12.500 đô ca cho một năm. Phí ở với gia đình người bản xứ là khoảng 11.330 đô ca cho một năm. Và tổng chi phí mà học sinh cần phải tốn thì khoảng 24.530 đô ca cho một năm. Về hệ cao đẳng thì tôi xin giới thiệu điển hình trường cao đẳng SAIS Polytechnic College. Học phí học cao đẳng tại đây thì khoảng 16.800 đô ca cho một năm. Sách vở khoảng 1.200 đô ca cho một năm. Sinh hoạt phí khoảng 12.431 đô ca cho một năm. Như vậy tổng chi phí ước lượng học cao đẳng tại SAIS là khoảng 30.431 đô ca cho một năm. Về hệ đại học thì tôi xin giới thiệu điển hình trường đại học University of Calgary. Về học phí thì một năm học ước lượng khoảng 26.000 đô ca cho một năm. Sách vở khoảng 2.500 đô ca cho một năm. Sinh hoạt phí thì khoảng 13.397 đô ca cho một năm. Vậy tổng chi phí học đại học là khoảng 41.897 đô ca tại University of Calgary. Bây giờ tôi xin chia sẻ làm thế nào để bạn có thể tự tìm được chi phí bạn phải tốn tại trường mà bạn muốn theo học. Giờ tôi xin chọn trường Algonquin College. Ở trong trang web này, điều trước tiên là bạn phải chọn ở phần sinh viên quốc tế. Lý do bạn chọn sinh viên quốc tế là bởi vì học phí của sinh viên quốc tế thì sẽ khác so với học phí của học sinh nội địa. Khi vào trang web của sinh viên quốc tế thì bạn sẽ tìm đến phần Fee and Expenses. Bạn vào đây thì sẽ thể hiện toàn bộ các chi phí liên quan tới học phí cũng như những chi phí sinh hoạt phí vân vân tại trường Algonquin College. Khi bạn đã ở trang này thì bạn sẽ thấy chi phí dành cho sinh viên quốc tế sẽ được thể hiện ở phía bên dưới sau đây. Học phí và sách vở cho một năm tại Algonquin College là 16.200 đô ca cho tới 20.200 đô ca một năm. Sau đó chúng ta sẽ tìm chi phí ở với gia đình người bản xứ một tháng khoảng bao nhiêu. Ở đây thì chi phí là 940 đô Canada cho một tháng, đã bao gồm 3 bữa ăn một ngày. Giờ chúng ta xem thử là nếu ở ký túc xá trường thì 8 tháng chi phí khoảng là 11.070 đô Canada cho một năm, đã bao gồm các bữa ăn. Và trong trường hợp các bạn thuê nhà phía bên ngoài thì một căn hộ 2 phòng ngủ, chi phí thuê là 1.200 đô ca cho một tháng hay 14.000 đô ca cho một năm. Và để thuận tiện cho các bạn, nếu như muốn xem một lúc nhiều trường thì chúng ta cũng có thể lên website của Du học Hoàng Kim Phát. Ở đây chúng tôi có các chương trình giới thiệu về các trường từ trung học, cao đẳng và đại học. Và các trường thì được chia theo tỉnh, bang, thành phố và giới thiệu về trường hay toàn bộ chi phí du học tại trường đó như thế nào. Với nhiều thông tin cùng một lúc thì quý vị sẽ có nhiều sự lựa chọn tốt hơn cho việc du học của mình.
Ở bên dưới video này thì tôi có đưa ra những đường link, quý vị có thể click vào đấy để quý vị dễ dàng tham khảo về các trường ở Canada như thế nào. Để kết lại video này, tôi muốn nhấn mạnh một điều là khi lên kế hoạch du học thì việc quan trọng trong toàn bộ quá trình đó là thiết kế bảng chi phí về tất cả các khoản bạn phải trả cho toàn bộ khóa học. Điều này sẽ giúp bạn xác định được tổng chi phí dành cho du học sẽ là bao nhiêu, và từ đó bạn đảm bảo chắc chắn cho việc du học của mình sẽ đi đến được kết quả tốt đẹp, mỹ mãn. Du học Hoàng Kim Phát vô cùng vinh dự là một trong những công ty tư vấn du học chuyên nghiệp đầu tiên được cấp giấy phép hoạt động tư vấn du học tại Việt Nam theo quyết định số 05/2013 của Thủ tướng Chính phủ. Toàn bộ đội ngũ cố vấn của chúng tôi đều đạt chứng nhận bồi dưỡng nghiệp vụ cố vấn chuyên nghiệp theo quy định của Bộ Giáo dục Việt Nam. Du học Hoàng Kim Phát cùng đội ngũ chuyên gia ưu việt với bề dày kinh nghiệm và tinh thông về hệ thống trường phổ thông, cao đẳng và đại học trên thế giới. Các cố vấn luôn được cập nhật kiến thức thường xuyên về chương trình đào tạo, học phí, các yêu cầu đầu vào dành cho sinh viên quốc tế. Điều này giúp chúng tôi có thể mang đến những thông tin được cập nhật tốt nhất tới quý vị khách hàng. Liên hệ cố vấn của chúng tôi qua các số điện thoại như sau: +84 0906 720608, 0906 710608, 0938 457 499.